Hỏi và giải đáp về số đo huyết áp cần đạt được khi sử dụng thuốc hạ huyết áp. Thưa bác sĩ, chỉ số huyết áp mục tiêu khi điều trị bệnh tăng huyết áp là bao nhiêu? Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Phú trả lời. Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ năm 2017 định nghĩa, tăng huyết áp khi chỉ số huyết áp từ 130/80 mm thủy ngân trở lên, đồng thời cung cấp phương pháp tiếp cận có cấu trúc để chẩn đoán và quản lý huyết áp dựa trên các con số huyết áp và các yếu tố nguy cơ mắc bệnh tim mạch. Mục tiêu huyết áp để điều trị tăng huyết áp phụ thuộc vào sức khỏe tổng thể, độ tuổi và tình trạng bệnh lý khác của bệnh nhân. Các mục tiêu này dựa trên hướng dẫn từ các tổ chức y tế lớn, chẳng hạn như Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ, Hiệp hội Tim mạch châu Âu hoặc các hướng dẫn của mỗi quốc gia. Hướng dẫn chung về mục tiêu huyết áp và có thể không áp dụng cho tất cả mọi người. Tất cả bệnh nhân bị tăng huyết áp đều được khuyến cáo thay đổi lối sống như phương pháp điều trị ban đầu, bao gồm giảm cân, chế độ ăn tốt cho tim, tăng cường hoạt động thể chất, chế độ ăn ít natri và hạn chế uống rượu. Mục tiêu cụ thể cần dựa trên hoàn cảnh của từng bệnh nhân, dựa trên xem xét sức khỏe tổng thể, các yếu tố nguy cơ và phản ứng với phương pháp điều trị. Mục tiêu chính của thuốc hạ huyết áp là hạ huyết áp xuống mức an toàn, chỉ số huyết áp thay đổi tùy thuộc vào các yếu tố sức khỏe cá nhân. Thông thường, chỉ số huyết áp mục tiêu khi điều trị là 130/80 mm thủy ngân hoặc thấp hơn đối với hầu hết người lớn bị tăng huyết áp. Đây là mục tiêu được khuyến nghị phổ biến nhất cho người lớn bị tăng huyết áp, đặc biệt nếu có thêm các yếu tố nguy cơ như bệnh tim mạch, tiểu đường hoặc bệnh thận mãn tính. Tăng huyết áp ở người lớn từ 65 tuổi trở lên. Huyết áp mục tiêu dưới 130/80 mm thủy ngân. Nhiều hướng dẫn, bao gồm cả Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ khuyến nghị nếu có thể đạt được một cách an toàn mà không gây ra tác dụng phụ đáng kể như chóng mặt hoặc hạ huyết áp tư thế. Trường hợp khác, ở người từ 65 tuổi trở lên có tăng huyết áp thì huyết áp mục tiêu dưới 140/90 mm thủy ngân như hướng dẫn của Hiệp hội Tim mạch châu Âu. Đề xuất mục tiêu này đối với người lớn tuổi yếu hoặc có nguy cơ gặp tác dụng phụ cao hơn. Với bệnh nhân tăng huyết áp và bệnh tiểu đường, mục tiêu là dưới 130/80 mm thủy ngân nếu có thể đạt được một cách an toàn. Kiểm soát chặt chẽ huyết áp ở bệnh nhân tiểu đường là rất quan trọng vì họ có nguy cơ mắc bệnh tim mạch, đột quỵ và bệnh thận cao hơn. Hạ huyết áp có thể giúp giảm nguy cơ biến chứng tiểu đường như bệnh võng mạc và bệnh thận. Với bệnh nhân tăng huyết áp và bệnh thận mãn tính, huyết áp mục tiêu có thể thay đổi tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng của bệnh thận, nhưng thường dưới 130/80 mm thủy ngân, đặc biệt nếu có tình trạng protein niệu đáng kể. Mục tiêu là ngăn ngừa sự tiến triển của tổn thương thận và giảm nguy cơ mắc các biến cố tim mạch. Kiểm soát huyết áp chặt chẽ đặc biệt quan trọng ở những bệnh nhân bị albumin niệu, vì nó có thể làm chậm sự tiến triển của bệnh thận mãn tính và cải thiện kết quả điều trị. Với bệnh nhân tăng huyết áp và bệnh tim, bao gồm bệnh động mạch vành, huyết áp mục tiêu thường dưới 130/80 mm thủy ngân. Tập trung vào việc giảm nguy cơ tim mạch, hạ huyết áp ở bệnh nhân mắc bệnh tim làm giảm nguy cơ tiến triển suy tim, đột quỵ và các biến cố tim mạch khác. Với bệnh nhân tăng huyết áp sau đột quỵ, mục tiêu là dưới 130/80 mm thủy ngân để giảm nguy cơ tái phát. Những lưu ý quan trọng khi đặt mục tiêu điều trị tăng huyết áp. Mục tiêu điều trị phải được điều chỉnh phù hợp với các yếu tố nguy cơ, bệnh đi kèm và sở thích của từng bệnh nhân. Thay đổi lối sống luôn phải là nền tảng của việc điều trị, ngay cả khi đã kê đơn thuốc. Theo dõi thường xuyên rất quan trọng để đánh giá hiệu quả điều trị và điều chỉnh mục tiêu khi cần thiết. Bệnh nhân cần tuân thủ việc dùng thuốc theo đơn và giải quyết kịp thời mọi tác dụng phụ. Theo dõi chặt chẽ và điều chỉnh kế hoạch điều trị là điều cần thiết để đạt được và duy trì kiểm soát huyết áp.